Xin chào tất cả các bạn, chào mừng mọi người đã trở lại với kênh của Lala Plus. Ngày hôm nay mình sẽ tiếp tục làm các video về các điều khoản yêu cầu của ISO 9001 cho các bạn nhé. Hôm trước chúng ta đã nói đến các điều khoản nào rồi nhỉ, Lulu? Xin chào mọi người, mình là Lulu. Hôm trước chúng ta đã nói đến điều khoản 4.1 và 4.2 của ISO 9001 rồi đấy. 4.1 là hiểu về bối cảnh của tổ chức, 4.2 là hiểu về nhu cầu và mong đợi của các bên quan tâm. Vậy thì ngày hôm nay chúng ta sẽ tiếp tục với điều khoản 4.3 nhé. 4.3 đó là điều khoản về xác định phạm vi của hệ thống quản lý chất lượng. Đúng thế. Vậy đợi tôi đi cất cái quyển sách này đã. Ông đang cầm quyển sách gì đây? Mấy quyển sách liên quan đến các doanh nghiệp Việt Nam ấy mà. Đang xem mấy cái thông tin để xem có công ty nào hay thì còn để xin việc. Thế thì cứ để đấy, lát phần sau chúng ta sẽ lấy làm ví dụ cho cái điều khoản này. Ok. Nào, chúng ta cùng bắt đầu luôn nhá. What we do here is go back. Điều khoản 4.3 xuất hiện sau điều khoản 4.1 và 4.2. Tức là sau khi hiểu được các vấn đề bên trong và bên ngoài, nhu cầu và mong đợi của bên quan tâm ấy, thì chúng ta mới đi xác định các cái ranh giới của tổ chức. Đó là dụng ý của cái tiêu chuẩn ISO 9001 cho mấy cái phần mục 4 này. Tức là 4.1, 4.2, 4.3 liên quan đến nhau à? Đúng vậy. Không chỉ riêng 4.1, 4.2, 4.3 liên quan đến nhau, mà tất cả các điều khoản và yêu cầu của tiêu chuẩn ISO 9001 đều liên quan và được sắp xếp theo thứ tự trước sau, đều có dụng ý như thế này hết đấy. Cái này thì sau khi học thêm các điều khoản nữa trong cái chuỗi video của mình ấy, thì mọi người có thể nhận ra được điều này. Trở lại với ý 4.3 xác định phạm vi của hệ thống chất lượng. La ơi, phạm vi ở đây nghĩa là gì ấy? Phạm vi trong tiếng Anh là scope, mà từ scope được ISO định nghĩa như sau, đó là area of application, tức là khu vực và nơi áp dụng. Vậy ý của 4.3 này là công ty phải xác định cái khu vực, nơi, địa điểm này, địa chỉ mà công ty muốn áp dụng vận hành cho hệ thống chất lượng theo ISO 9001. Tại sao lại cần phải xác định phạm vi nhỉ? Tôi đã đăng ký chứng nhận rồi mà. Thì tức là chắc chắn công ty tôi muốn áp dụng tiêu chuẩn ISO 9001 cho tất cả công ty thôi. Cứ lấy địa chỉ của tôi mà ghi ra cái phạm vi cho nhanh. Không nói thế được. Có công ty nhiều cơ sở này, có khu vực này, khu vực kia ấy, họ chỉ muốn áp dụng ISO 9001 cho một khu vực thôi thì làm sao? Và thêm nữa, phạm vi ranh giới phải tuyên bố rõ ràng, có văn bản đàng hoàng nhé. Biên giới có phải cắm mốc lập chốt. Khu đất nhà ông ấy cũng phải phân lô, vẽ rõ ràng trên vị trí bản đồ. Chứ nói như ông ấy chỉ ghi là áp dụng hết, là áp dụng cho toàn bộ công ty, như thế là quá sơ sài, không đúng với cái yêu cầu của 4.3 này. Vậy thì làm thế nào để xác định phạm vi? Viết thế nào để đầy đủ phù hợp với tiêu chuẩn ISO 9001 đây? Khi xác định phạm vi ấy, ISO 9001 sẽ yêu cầu thêm 4 cái ý nữa. Đó là tổ chức phải xem xét đến cái vấn đề bên trong và bên ngoài 4.1 này, các nhu cầu và mong đợi của bên quan tâm này 4.2. Cái này thì nhắc rồi mà, chúng liên quan đến nhau mà. Và phạm vi của tổ chức phải xem xét đến các sản phẩm và dịch vụ. Đây là ý quan trọng nhất của cái điều khoản 4.3 này. Thêm nữa thì phạm vi của tổ chức phải áp dụng tất cả các yêu cầu ISO 9001. Nếu có phần nào mà không áp dụng thì phải có giải thích phù hợp. Vậy thì xác định phạm vi của tổ chức sẽ phải lưu ý 4 cái này, 4.1 này, 4.2 này, sản phẩm và dịch vụ này và các yêu cầu của ISO 9001. Đúng thế. Thế thì đúng là tôi mà dùng cái câu ban đầu tôi bảo là áp dụng hết, áp dụng tất cả thì sẽ không phù hợp với cái 4.3 này. Thì thế mới nói. Có mà 4 cái này nghe vẻ phức tạp nhỉ? Bây giờ kết hợp thế nào thì 4 ý này ấy? Ông chỉ cho tôi với. Nhìn có vẻ yêu cầu dài ấy, và cảm tưởng khó thôi. Nhưng thực ra ấy, thì thỏa mãn cái 4.3 này cũng không quá khó đâu. Hãy để tôi lấy ví dụ cho một công ty nào đấy rồi ông học theo nhé. Thế thì còn gì bằng. Lấy quyển sách doanh nghiệp của ông ra đây, thử chọn một công ty đi. Đây, có công ty ABC này. Công ty làm về gì ấy? Công ty chuyên sản xuất đồ chơi bằng nhựa cho trẻ em theo công nghệ Nhật Bản không ạ? Cơ sở công ty này ở đâu á? Ở khu công nghiệp Bắc Thăng Long, Hà Nội không ạ? Thế thì phạm vi 4.3 của công ty ABC này ông chỉ cần viết như thế này: tọa lạc tại khu công nghiệp Bắc Thăng Long,
chuyên sản xuất đồ chơi bằng nhựa cho trẻ em, hàng nội địa. Ngắn thế thôi á? Chỉ vậy thôi. Những thông tin chính liên quan đến sản phẩm và dịch vụ của công ty này. Còn vị trí và khu vực công ty, đó là vấn đề bên trong bên ngoài. Cho trẻ em nội địa, tức là nhu cầu mong đợi của bên quan tâm 4.2. Còn gì nữa nhỉ? Còn thêm nữa đó là phải áp dụng các yêu cầu của tiêu chuẩn ISO 901 nữa không ạ? Thế thì tôi viết thế này ấy. Công ty ABC đang áp dụng tất cả các yêu cầu ISO 901. Nếu có ngoại lệ thì điền thêm điều khoản không áp dụng, ví dụ như là 8.3 chẳng hạn, và nêu ra cái giải thích. Ồ, vậy thì yêu cầu của điều khoản 4.3 này thì cũng không quá khó như ban đầu tôi nghĩ. Đúng vậy, 4.3 không quá phức tạp nhưng lại cực kỳ quan trọng nhé. Nếu mọi người làm sai hoặc xác định phạm vi thừa thiếu không chính xác thì sẽ có ảnh hưởng và gây nhiều hệ lụy cho những cái điều khoản sau của ISO 9001. Thực ra trong video này mình mới chỉ là giới thiệu và hướng dẫn cơ bản nhất cho mọi người để thỏa mãn 4.3 này thôi. Còn các chú ý này, cách xác định này, thảo luận với các phòng ban này, phê duyệt của lãnh đạo các cấp liên quan đến phạm vi của hệ thống chất lượng thì mình xin trình bày ở các video sau. Và các bạn có thể dựa vào cách mình lập mà xác định phạm vi của hệ thống chất lượng theo như cách vừa rồi cho công ty của bạn. Như vậy là mình đã nói về điều khoản 4.3 xác định phạm vi của hệ thống chất lượng cho các bạn rồi. Video sau mình sẽ nói về ý nghĩa của việc xác định phạm vi scope của hệ thống trong cái việc audit này, đánh giá này. Và mình cũng sẽ nói thêm cách lưu trữ thông tin dưới dạng văn bản của điều khoản 4.3 này. Hãy đăng ký kênh để không bỏ lỡ các video mới nhất nhé. Xin chào và hẹn gặp lại ở video sau. Bye bye. Savannah.